bánh khọt Vũng Tàu. Mình sẽ check in bánh khọt Vũng Tàu nha quý vị. Đây, đây bánh khọt gốc vú sữa. Còn bánh sữa. Còn bên đây là cũng là gốc vú sữa nhưng mà gốc cột điện. Cột điện. Còn đây là gốc cột điện. Cái này đâu có bán bánh khọt, cái này là bán cái gì á? Bánh bông lan. Còn bên đây là gốc vú sữa. Mới là bán bánh khọt. Mình sẽ check in nha quý vị. Rất là hấp dẫn luôn quý vị. Bên đâu? Bên đây là chỗ làm. Còn ăn là mình phải qua bên chỗ này. Đây. Bánh khọt gốc vú sữa. Dễ đủ. Quá trời đông luôn. Này. Đấy đông luôn, mình đi vô đây. Mình vô rồi có bàn rồi. Đầu mình sẽ ăn nha. Rau. Con ăn gì đi con? Để một cái khọt này. Khọt nó xíu bự lên. Chim luôn đó hả? Quay lên. Đang quay à? Biết là ngon. Đi vô mình mình. Con ăn hả? Con ăn. Gì?